Đây đâu rồi? Bạn này đi ăn hổ hành. Đi ăn hổ hành. Hổ hành hả? Cái đầu gì? Đó là đầu tí. Đầu tí là cái gì? Đầu tí á. Đầu ti hay là đầu tí? Đầu ti á. Đầu ti là tiếng Anh, tiếng Việt tôi gọi là đầu tí. Đây đâu rồi không? Em đi chơi nhà anh Linh hả? Có quen biết không đi? Có quen biết không xuống nhà người ta? Có chứ, có xuống chứ. Mời anh mà đi xuống. Có được mời không mà xuống nhà người ta chơi? Đây đâu rồi Phúc? Đang đi Long An. Gì đi Long An? Đi Los Angeles Long An. Los Angeles. Em ơi. Bánh tráng này bán sao chị? 20, 30, 50. Bịch 20. Loại nào ngon? Mình lấy cái này đi. Bánh tráng của mình. Where do you go, man? We are go Los Angeles. Giờ đọc pass của ai để mấy em lên nè. Pass là bạn anh Linh. Pass là bạn anh Linh. Trời ơi. Hello. Một phải có 5 cái pass chứ 5 thằng, phải có 5 cái pass chứ 5 thằng có một cái pass vậy. Giờ kiếm chỗ xử Bánh tráng. bánh tráng Long An ơi. Bánh tráng eo ơi. Rau răm này trộn với bánh tráng á, nó không có hợp. Rau răm này trộn với thịt gà ấy, sau đến khi đừng có ăn rau răm ăn thịt gà không, nó cảm thấy nó hợp hơn. Lốt cái lời. Thổ địa Los Angeles. Cái đồ gì trời. Chuột đó. Bùng xuống. Vú, lại tiếp tục vú này, ở đây nhiều vú lắm. Rắn hổ hành tính ký là 650 ký. 650 ngàn ký. Một món là xào lá cách, là rắn hổ hành 1 ký. Thế sau đấy làm một phần nữa là gỏi. Theo em nghĩ là rắn á, em sẽ rút xương, em nấu cháo cho anh rồi anh làm gỏi ăn cũng ngon.
Vậy cũng được. Thì có những cái lẩu ấy thì chị đó cũng đổi được, ra cái là đồ làm cháo cũng được nhá. Em nấu cháo đậu xanh cho anh là lấy xương là rút xương nấu, còn cái thịt thì mình làm gỏi. Rồi, với lại là một cái Vậy xào khỏi là xào cách... đi, khỏi xào đi. Không xào là cách ngon mà. Đi xào nó cách một phần nhỏ thôi. Ở đây. Của con này là rắn à? Cái mùa này cũng chưa có rắn. Của kỳ ghê nha. Nhỏ giờ thấy con gái nhiều rồi chứ rắn bây giờ mới thấy nha. Bự lắm. Có ăn chưa? Con gái nhỏ giờ thấy nhiều nhưng mà chưa được ăn, còn Mà giờ có ăn rắn chưa? chưa. Chưa ăn rắn mà đòi ăn gái. Gái thì lúc nào ăn không được. Nè. Này cắn nó đâu có Không độc biết là đâu. nó hiền nó không cắn nhưng mà Hiền, nhìn hiền, nó- hiền. Rồi về được thôi chưa hay bắt nữa? Hay Chắc cô tầm con này ba cầm con ở cái. Không đưa em một con em cầm thử từ Cho từ bên đây từ cầm. từ từ. À gọi là rắn hổ thôi chứ nó đâu có bè ra như đâu này Không, tức là nó là ấy thôi nhưng nó không có bè ra như kiểu là... làm mà Tức là cầm nó thì nó mềm mềm, nó cứ uốn trong tay, nhìn ghê cảm giác hơi rợn nhưng mà hôi lắm, bởi vì nó có mùi như kiểu mùi hành tây ấy, mùi như kiểu mùi hành xanh của mình á, hôi lắm. Bên đây. Vì sao gọi lá này là lá thú địch bên đây? mơ luôn á. Mùi nó như kiểu mùi thịt thú ỉnh. Ăn vô là địch nó thúi đúng không? Mới gọi là lá thú địch đúng không? Ăn Bình thử thường coi không bên đây. không bình thường này không có nghe mùi gì đâu, nhưng mà vo nó ra, sao vo như vậy nó ra thôi. Ủa vậy là cuối cùng là ăn vô mới địch thối hay là ngửi vô địch nó thối rồi? Thôi gọi là thấy thú ỉnh nữa, gọi là thú địch. Thì như kiểu là ví dụ như là mình mùa đông á, mình nằm ngủ sau đến khi mình địt thì mình trùng chăn lại mình ngửi thử là biết, gọi là cái đó là biết vì sao là thú địch, vì sao gọi là thú địch. Có trò đó luôn. Con thầy gọi là gì nhờ, gọi rắn hổ hành, gọi rắn hổ hành. À rắn rồi. Nhưng mà ví dụ mình bưng ra phục vụ á, để mình chỉ cái bưng ra phục vụ cách thế nào cho đẹp thì mình phải gì. 2, 3 lọt. Cái đuôi này ăn dai quá, không ăn được, cái đuôi này phải múc. Rồi tới phiên BD nè. Hả? Gấp ăn đi, gấp làm miếng đi. Làm miếng vô biểu cảm thôi. Đó. Mình bắt rắn ấy, đi thẳng xuống kẹo cái. Là gì, cái gan của nó đúng không? Hơi béo anh. Cái gan à? Cái này là cái gì vậy? Lá mía, miệng bò có lá mía gì đó. Ủa vậy đúng rồi. Mà lá mía là cái gì, là gan hả? Đúng rồi là gan á. Đúng lên ăn đã. Ở đây nè, ở đây còn cái nữa nè. Ba bộ mà. Lá mía nè. Ba bộ mà. Thử cái này là mía đúng không? Gọi là mía. Cái gan của rắn. Lá mía của con rắn. Là mía con rắn, nhưng mà là cái gan. Rắn mắm tiêu Nhưng mà có lá mía. cái đầu mỡ ngon dã man. Đánh không nhở. Ôi nó. Cái gì nghĩ quá nè, bên đây chia bên đây nghĩ. Thịt luôn ngon lắm luôn á. Dài không? Bùi ngọt. Cái gì nó bùi vậy? Bùi là khai Bùi. chứ ngọt gì? Không, nó bùi thiệt. Cảm giác ăn nó y như kiểu mà cái trứng của cái cá trứng á, tức là nhai vào miệng mình sau đó khi nó tan ra, nó li ti ở trong miệng, nó y như kiểu cá trứng vậy luôn, nó cực kỳ ngon.
Cái là dắt vô trong có thể một lần cái đồ co giảm đàn hồi đó, đó là collagen. Cái này là mỡ của con rắn, nhưng mà cái này gọi là super protein luôn, nó là cực kỳ nhiều. Chấm vô Đấy rồi, chưa kịp nó mềm, béo lắm. Mỡ mà không béo, không lẽ thịt nạc béo. Hồi nãy order cái món này gọi là món tép nướng, mà ở LA người ta gọi con này con tép, nhưng có con tôm như ở Sài Gòn. Tưởng là con tép nó nhỏ nhỏ bằng cái đầu đũa bỏ vào cái vỉ nướng sợ rơi trên bếp. Không ngờ con tép nó con này. Này là cái gọi là nó lóc da ra rồi anh, cái lóc thịt nãy mình ăn á, nó gỏi á, Gỏi là còn cái xương sườn á. Đây là cái luồng xương của rắn hổ hành. Đây mới là cái lường xương. đúng ngon mà đặc biệt thì múc cái xương thấy ngọt. Nó giống như thịt gà vậy đó, nhưng mà nó dai thịt gà xíu. Sao ăn em thèm quá vậy? Ngon mà.